Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu một cái món bánh rất là ngon luôn. Bánh sợi lá dứa nè. Vừa có độ dai mềm, vừa có cái độ béo ngậy từ dừa sợi nữa. Ăn nó lạ mà nó ngon. Thì bánh này các bạn cũng có thể mình ăn cùng với muối mè, hoặc là mình làm sợi như vậy xong mà nấu chè cũng ngon nữa nha. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thực hiện. Đầu tiên thì mình dùng 100g bột gạo nè. Bột gạo nào cũng được. 100g bột năng. Hai loại này là 200g. Thì mình dùng 300ml nước cốt lá dứa mình xay ra. Mình cho trước cái phần bột gạo vô, còn phần bột năng thì mình để lại. Mình dặn thêm chút muối. Nước lá dứa thì mình cho vô từ từ ha. Cho vô để mình trộn bột cho phần bột này nó tan mịn, nó không có bị óc trâu. Còn mà các bạn cho vô một lần mình trộn bột phần bột nó khó tan lắm, phải rây lại nữa nó mới mịn. Phần bột đã tan hẳn rồi, cái phần nước lá dứa còn lại mình cho vô hết luôn. Thì cái lượng nước và lượng bột vậy thì mình thấy cái bánh nó có cái độ dai dai mềm mềm, ăn nó ngon hơn. Rồi mình cũng khuấy đều lên nha, cho bột nó tan hẳn luôn. Xong rồi mình sẽ để yên vậy 15 phút cho bột nở ra. Sau thời gian bột nở thì bây giờ bắt lên bếp, mình để lửa nhỏ, các bạn khuấy đều để cho phần bột này nó đặc sệt lại và nó không có bị khét ở dưới đáy chảo. Cứ khuấy liên tục vậy nè, để lửa nhỏ. Đây chính là cái bước lấy trùng bột Phần bột bây giờ nó có hiện tượng hơi sệt sệt ở dưới đáy chảo rồi nè. Các bạn khuấy đều lên thì mình thấy nó sẽ nặng tay từ từ Bột nó sẽ quyện thành khói và không thấy cái phần nước lá dứa nữa. Các bạn cứ khuấy đều vậy là được rồi, mình tắt bếp luôn. Trong lúc bột còn nóng thì cái chảo nó cũng còn nóng. Rồi cái mình cho phần bột năng vô, trộn đều lên nha. Bột năng mình cho vô sau vậy thì giúp cho bột của mình nó mịn nè, và nó không có bị dính tay nữa. Mình cũng nhồi đều lên. Lượng bột năng thì mình cho vô từ từ thôi, nhồi cho phần bột của mình nó hút hết cái phần bột năng, đến khi nào mà mình thấy phần bột nó khô lại nó không còn mềm nhão nữa là được Lúc này thì bột vẫn còn ấm ấm tay nó sẽ khô dần từ từ. Thì cái lượng vừa một bột năng và một bột gạo là nó vừa luôn Rồi nhồi đều là được ha. Bột thành khói, mịn tay. Bây giờ mình sẽ xe ra những cái sợi dài, giống như là mình làm cái bánh canh xe tay vậy đó, hay là cái kiểu mà bánh tằm Và nhớ thấm chút xíu bột để cho nó đừng có bị dính tay Mình xe xong mình cho qua cái dĩa. Và cái dĩa các bạn cũng nhớ mình phủ thêm chút xíu bột năng, để những cái sợi này nó rời ra, nó không có bị dính chùm lại. Hiện chút nữa mình luộc nó không có bị dính. Mình làm xong hết rồi nè. Những cái sợi bánh lá dứa vừa đều và nó đẹp nữa. Bắt sẵn chảo nước sôi, các bạn sẽ thả những cái sợi bánh vô, và mình thả vô từ từ thôi cho nó rời ra. Và nước phải sôi các bạn hãy thả vô nha. Còn nếu mà nước chưa sôi thả vô thì bột này nó sẽ chảy ra, nó không còn nguyên vẹn những cái sợi đẹp nữa. Mình đẩy nhẹ một cái nha, để cho phần đáy chảo này nó tróc ra, nó không có dính ở dưới đáy chảo. Khuấy sơ và mình để đây mình nấu. Nấu cho hỗn hợp này nó sôi bùng lên. Thỉnh thoảng thì mình đảo nhẹ một cái và mình luộc trong vòng 5 phút. Sau 5 phút nè, bây giờ các bạn thấy những cái sợi bánh nó nổi lên trên mặt hết, và thấy nó trong hơn thì vậy là nó chín rồi đó. Nó nổi lên là nó chín nè. Mình chuẩn bị đây là dừa nạo mình dùng dừa gám. Vớt lên hết luôn. Nó chín rồi thì các bạn vớt nó lên và mình cho nó ráo nước. Xong rồi cho vào cái dĩa dừa đã chuẩn bị sẵn. Tại vì các bạn không có cho vô dĩa dừa là nó sẽ bị dính chùm lại Mình cho vào trong cái dĩa dừa nó sẽ rời ra. Phủ thêm dừa lên trên nữa. Mình làm cái bánh này giống như làm bánh tằm dừa vậy đó. Còn
Còn nếu mà các bạn làm cái sợi này mà mình nấu chè thì không cần phủ dừa mà các bạn cho vào trong cái thau nước nha, để rửa bột. Phần bột nó sẽ không có bị dính, vớt lên mình cho vào trong nồi nước cốt dừa đường để có được nồi chè. Mình sẽ ăn kèm đây là cái đường muối mè, đường, muối, mè, đậu phộng và thính gạo. Trộn đều lên. Thì cái cách trộn đường này á, mình chia sẻ trong cái món xôi cũng nhiều rồi đó. Cho nên là hôm nay mình làm cho nó ngắn gọn thôi. Các bạn có thể cho lên ăn cùng, hoặc là khi ăn á, mình lấy cái mình chấm vào trong đường muối mè ăn. Ngon lắm các bạn. Có cái độ thơm thơm nè, béo ngậy và giòn giòn. Đặc biệt cái phần bột á, mình pha tỷ lệ như vậy á, thì bột nó sẽ không có bị quá cứng, cũng không có bị quá mềm, có cái độ dai dai hòa cùng với cái độ mềm mềm. Rồi bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh sợi lá dứa ăn cùng với đường dừa và muối mè. Đặc biệt trong món bánh này á, thì phải có dừa. Dừa nó béo béo nè, và có thêm cái độ ngọt thơm từ đường nữa. Ăn nó ngon lắm, mà nó lạ miệng nữa. Thì mình thấy cái cách làm này cũng dễ, không có gì khó hết. Ai cũng có thể làm chỉ với 2 loại bột quen thuộc. Và đến đây thì mình kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành theo dõi kênh Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và để theo dõi các video của mình thì vui lòng bấm đăng ký kênh nếu như mà các bạn chưa đăng ký nha.